Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 3D hay. Ở cuối tập trước, bọn người Tần Trần cùng Trác Thanh Phong đang trên đường đi tiếp thì lại có một đám nữ cường giả mặc giáp đỏ ở đâu xuất hiện. Hóa ra bọn chúng hỏi lão già có tu vi đáng sợ bay qua lúc nãy. Sau đó, nữ thủ lĩnh của chúng hỏi về lão già kia, nhưng Trác Thanh Phong đã bình tĩnh nói hắn bay về hướng Tây Bắc rồi. Nữ tử kia thấy thế lạnh lùng nói, ngươi biết chúng ta. Trác Thanh Phong cũng cung kính đáp lại, chấp pháp điện ở Bắc vực cường đại như vậy, ta sao có thể không biết. Rồi ta lên giọng, coi như các ngươi được thời, hy vọng các ngươi không có gạt ta. Nếu như vậy, hẳn là biết hậu quả, chúng ta đi. Lời nói vừa dứt, thân hình bọn họ nhanh như chớp biến mất trong sương mù. Lúc này, Trác Thanh Phong mới thở dài nhẹ nhõm. Trần Thiểu vừa rồi tùy tiện ra mặt, mong được tha thứ. Tần Trần chỉ có chút nghi hoặc hỏi, Trần các chủ, ngươi biết đám người này ư? Trác Thanh Phong nghe thế cười khổ nói, Trần Thiểu, chư vị, ở cái Bắc Thiên vực này, các ngươi có thể khiêu khích thế lực nào, nhưng không thể là thế lực kia. Sau này nếu nhìn thấy đám nữ tử đấy, tuyệt đối nên tránh đi. U Thiên Tuyết và những người khác ngạc nhiên hỏi, tại sao lại thế? Trác Thanh Phong tiếp tục giải thích, các ngươi cho rằng vì sao ta lại bị đày đi đến Bách Chiêu chi địa, cũng là bởi vì đắc tội các nàng. Nhóm người này đến từ chấp pháp điện Bắc Thiên, quyền thế ngập trời. Tần Trần nghe đến lời này cũng ngạc nhiên, bởi từ trước đến giờ hắn mới nghe tên chấp pháp điện. Trác Tha Phong nói là chấp pháp điện, nhưng thực ra chính là người đến từ Phiêu Miểu cung ở Bắc vực. Lúc này, Tần Trần càng thất kinh, khí tức đột nhiên thay đổi khiến bọn người Trác Thanh Phong, hắn như biến thành một người khác, toàn thân lạnh toát gần như đóng băng. Trác Thanh Phong thấy thế liền vội vàng giải thích, phòng chấp pháp chính là một bộ phận được thành lập bởi Phiêu Miểu cung hơn 200 năm trước để giám sát thiên hạ thay vũ vực. Nhưng sau đó, chấp pháp cung đã dần trở thành quân đội riêng của Phiêu Miêu cung khiến các thế lực lớn phản đối kịch liệt, nhưng cuối cùng cũng chỉ ngậm ngùi và không cản được. Nói là giám sát nhưng thực ra là phụ trách tất cả, thế lực nào không nghe lời thì khó có thể giữ được mạng sống. Tần Trần nghe xong cười lạnh, ha ha, thật đáng kinh ngạc, thượng quan Hy Nhi có thể quản lý Phiêu Miểu cung tới mức này. Lúc này, U Thiên Tuyết hay Nam Cung Ly cũng run sợ, nhưng không thể thất kinh bằng Tần Trần được. Nhưng hắn cũng bình tĩnh lại, nói với mọi người, các ngươi tiếp tục đi, ta có việc phải xử lý. Nói xong Tần Trần hóa thành một luồng sáng vụt mất. Ở bên khác là người của chấp pháp điện cùng giọng nói, Long Lăng Phong, ngươi đừng chạy trốn, giao cuốn bí thư ra đây. Phía đối diện là Long Lăng Phong, hắn lên tiếng, Phiêu Miểu cung ngươi thèm muốn bảo bối bí mật của Long gia ta, khi ngươi không xin được, ngươi đã tàn sát 79 người trong làng Thiên Long. Vì vậy Long Lăng Phong ta dù có phải bỏ mạng, cũng sẽ không bao giờ chịu khuất phục. Nếu ta không lấy được mạng nhà ngươi, ta thể không làm người. Nghe xong nữ tử kia cũng tức giận mà nói, thế thì ngay bây giờ ta sẽ thực hiện mong muốn đó của ngươi. Đến đây là hết tập 381 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.